thật đấy. Xe mua vào đây lâu quá. Đây lâu. Phút ở đây. Ô, ở đây. Xem còn không. Đánh trước cũng tháo ra rồi. Chút tháo ra. Ở đây chưa lắp rồi. Để tạm gì tí gọi thợ về. Nhiều rác quá. Toàn cảnh vô gãy. Này nó làm chưa lắp lên luôn mình chắc nhiều rác tạm đi toàn cảnh vô xem xeo một số nhiều cảnh cây thế. Ui, ngô gì bỏ hết ở xe rác đây thật. Bỏ đây có 2-3 tháng thì gió thổi hết lá vào đây. Khi 2-3 tháng đi công ty nhiều rác quá. Để thử xem nó nhiều không. Điện vẫn khỏe. Điện vẫn khỏe. Ở đây có 2-3 tháng thì chuột cắn giấy hay là nào hỏng hết xe áng trời bình xịn không phải gì thì không sao. Lại xem không được chắc phải gọi thợ thôi. Số của em Thảo trước cái anh kia cho bây giờ không biết còn không. Sửa chữa, chuyên gia sửa chữa các loại. Gọi xem. Alo. Đây có phải số của em Thảo sửa chữa không? Anh ô tô bỏ đây lâu ấy, 3-4 tháng trời bỏ đây đi công ty, bây giờ công ty thất nghiệp về rồi bỏ định đi chở nhưng mà nổ lại không thấy nổ được, khó nổ lắm. Vâng, thế anh cần sửa. Anh cần sửa, thế em ở đâu? Em ở nhà của em đến đây hộ cho anh sửa. Vâng. Anh ở chỗ Lâm Bình đấy. Vâng, thế anh ở chỗ nào thì anh ra đường đó cho em vào luôn. Rồi. Ở đây em ơi, ở đây. Nhưng em sửa xe à? Đúng rồi, em xe đi, em lấy xe vào trong này luôn rồi. Đường nó đi hơi khó một tí. Xe ở dưới bãi gỗ kìa. Đi nữa kìa. Khó. Đây. Đây này. Đây xe này. Thế này tình trạng là bị làm sao anh? Con này điện bình vẫn khỏe, bỏ 2-3 tháng nhưng mà bình vẫn khỏe nhưng mà khó nổ lắm. Em vào xem bình vẫn khỏe em ạ. Vâng, thế để em thử phát. Mà Xăng vẫn còn nhỉ ạ? xăng thì chắc là vẫn còn thôi. Nhưng mà anh nổ một tí đi mấy cái thấy mấy nóng rồi chắc là nước nôi nó thiếu. Em xem nào. Bình vẫn khỏe. Con này khó nổ lắm. Không biết điểm sao. Thế em xem kiểm như nào em kiểm tra của anh nhé. Vâng. Nhưng mà lắp của anh 2 cái bánh đằng sau ấy, đằng sau này. Em xem không lắp Cái của bánh này chỉ cần lắp vào thôi phải không anh? cái này cần lắp vào ốc vẫn ở đấy. Vâng. Mà lên nào lên thì của anh ra nhận xe nhé. Vâng, anh về anh cứ đi khi nào Đây em gọi. anh đi cưới thằng bạn anh tí. Vâng.
Anh ơi, xe của anh em sửa xong rồi, anh vào kiểm tra rồi nhận xe của em thôi. Sửa xong rồi em. Vâng ạ. Rồi thế để em vào luôn. Vâng vâng. Đây, anh sửa xong rồi em. Vâng, anh kiểm tra đi. Sửa ngon đấy nhỉ. Vâng, em đánh ở đến đây. Thử đấy. Em sửa nhanh biết là trong buổi sáng sửa xong rồi. Ngon đấy em nhỉ. Ngon rồi đấy em. Anh bao nhiêu tiền đấy? Em lấy 200 thôi, tại thẳng mỗi cái đồ xăng nó không lên, nhưng mà cái body của anh bị chết. Rẻ nhá. Thế anh gửi tiền đấy. Vâng, thế em về luôn đấy. Thế anh cảm ơn đấy. Vâng, em cảm ơn. Anh cũng đi về đây. Anh về lấy xe về chỗ trống.